Đâu ai mở bát chương trình đại lễ 30 tháng 4 đâu. Em chào anh. Hello em. Em chào anh. Thì lâu lâu cũng phải tự thưởng cho mình chứ anh, làm cũng được 6 năm. Tự thưởng mình chứng nhận đúng không? Nghe nói là hóa đơn chăm cũ. Dạ vâng, nói chung là phải tranh thủ thôi. Đợt này thì công ty giảm viên đến từ 8 đến 10%, còn gió thì giảm 16%, em hốt luôn. Mấy đây chương trình clip này không có thông báo chương trình khuyến mãi. Anh không cần phải nói, nhưng mà được cái gì nó tiếp luôn đi. Với lại cũng ấn tượng nhất là mơ rồi là có cái voucher quay thưởng trúng 5 ly. Em mơ thấy em trúng. Mơ thấy em trúng, anh quay đúng không? Phải mua ngay, đúng okay, anh quay. cái chương trình mà quay mà trúng cái viên 5 ly là Kiệt sẽ quay cho mọi người và dành tặng cho tất cả các khách hàng nha. Trời, để cũng ước. Ước gì không, cái gì ước như chị Liên là phải làm cố gắng nỗ lực như chị Liên. Không có đâu ơi, tại nhà cháy giàu anh ơi. Vậy hả? Vậy đâu. Tùy anh quyết.